Nhà có 3 đứa, nhưng mà cái đứa nhỏ nhất á là nó khôn lắm, nó nhạy lắm cô chú ơi. Nó thấy mình ngồi ở đâu á là nó chạy lại, nó chui vào lòng cho mình, vuốt ve nó như vậy á. Cindy á, nó nằm kế bên nó với ánh mắt của nó kiểu là ủa hồi nhỏ con cũng được cưng vậy mà sao giờ con bị chiếm chỗ mất rồi. Thấy vậy kêu hai đứa lại nằm chung, mà đứa nào nó cũng kiểu là nó muốn ôm và được vuốt ve hết, nó không có chịu nằm. Bà nhỏ thì bà nhoi hơn, bà muốn ngồi dậy để mình ôm nhiều hơn, còn Cindy thì nó kiểu ngoan hơn, nó nằm im vậy.